Diễn biến về cuộc giao tranh ở Đông Âu tiếp tục phủ sóng truyền thông quốc tế ngày qua. Theo Bộ Quốc phòng Anh, quân đội Nga tập trung xây dựng tuyến phòng thủ ở Ukraine từ tháng 10. Đúng như lời cảnh báo của Tổng thống Zelensky, Nga đã dành món quà Giáng sinh đặc biệt cho Ukraine. Đó là gì? Cựu chiến binh đặc nhiệm Mỹ tiết lộ Syria và đồng minh NATO tiến hành nhiệm vụ phá hoại ở Nga. Theo khảo sát, nhiều người Đức phản đối cung cấp xe tăng Leopard 2 cho Ukraine. Ông Putin tiếp tục nói về mục tiêu phát động chiến dịch quân sự ở Ukraine. Nói về sức mạnh quân sự của Nga, nước này đã hạ thủy tàu ngầm mới có khả năng mang tên lửa Kalib. Chuyển sang tình hình các khu vực khác, giữa xung đột Ấn Độ duyệt mua 120 tên lửa Pralay để triển khai dọc biên giới với Trung Quốc. Cường kích của không quân Hàn Quốc rơi, 2 phi công nhảy dù thoát thân. Báo Nhật cho biết nhóm tác chiến tàu sân bay Trung Quốc mô phỏng tấn công đảo Okinawa. Tin tức xã hội, số người thiệt mạng vì bão tuyết trên khắp Hoa Kỳ tiếp tục tăng. Số phận vô định của những người tị nạn Rohingya, người sống sót, kẻ mất tích. Samsung sẽ đẩy mạnh sản xuất chip vào năm 2023. Tất cả sẽ có trong chương trình ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế sáng. Mở đầu bản tin ngày hôm nay là những diễn biến mới nhất về cuộc khủng hoảng ở Ukraine. Thưa quý vị, khi cuộc giao tranh bước sang tháng 11, nhiều diễn biến bất ngờ đã khiến cho xung đột Nga-Ukraine liên tục trở thành điểm nóng, phủ sóng trên truyền thông quốc tế. Đáng chú ý, theo tờ Guardian, hôm 26 tháng 12, Bộ Quốc phòng Anh nhận định quân đội Nga chủ yếu tập trung vào việc xây dựng các vị trí phòng thủ dọc theo nhiều khu vực chiến tuyến ở Ukraine kể từ tháng 10. Việc xây dựng các vị trí phòng thủ bao gồm chiến lược đặt thêm các bãi mìn chống tăng và sát thương. Điều này gần như sẽ khác với các nguyên tắc học thuyết của Nga, theo bản cập nhật mới nhất của Bộ Quốc phòng Anh. Cơ quan này nói thêm, một thách thức lớn của lực lượng Nga có thể là thiếu thiết bị giám sát và nhân viên được huấn luyện để giám sát các khu vực rộng lớn của các bãi mìn. Trong khi đó, ngày 25 tháng 12, hãng truyền thông Interfax dẫn nguồn từ Bộ Quốc phòng Nga cho biết quân đội của Điện Kremlin đang làm việc cả ngày lẫn đêm tại các căn cứ đặt hệ thống tên lửa phòng không mới để phòng thủ trước các cuộc không kích và tên lửa của Ukraine. Các hệ thống tên lửa đất đối không tầm xa S-300V của Nga hiện đang được triển khai đông đảo tại các căn cứ mới. Quân khu phía Tây là một trong 5 quân khu của Nga, bao gồm các khu vực giáp biên giới với Ukraine, cụ thể là các vùng Belgorod, Bryansk và cả vùng ngoại ô Kaliningrad. Đúng như lời cảnh báo của Tổng thống Ukraine Zelensky, Nga đã dành món quà Giáng sinh đặc biệt đến nước láng giềng. Theo tờ Guardian, ngày 26 tháng 12, quân đội Ukraine tuyên bố là các lực lượng Nga đã tiến hành hơn 40 cuộc tấn công bằng tên lửa vào Ukraine vào ngày 25 tháng 12, mặc dù Tổng thống Vladimir Putin nói rằng ông sẵn sàng đàm phán. Quân đội Ukraine cho biết trong một bản cập nhật vào ngày 26 tháng 12, hàng chục thị trấn ở các vùng Luhansk, Donetsk, Kharkiv, Kherson và Zaporizhia đã hứng chịu pháo kích của Nga trong 24 giờ qua. Cụ thể, báo cáo nói rằng đối phương tiếp tục nã pháo vào các khu dân cư dọc theo hữu ngạn sông Dnieper. Đáp lại, Ukraine đã tiến hành các cuộc tấn công vào gần 20 mục tiêu của Nga. Phía Nga chưa bình luận về báo cáo trên của Ukraine. Trong cuộc phỏng vấn phát sóng trên truyền hình ngày 25 tháng 12, Tổng thống Nga Vladimir Putin khẳng định sẵn sàng đàm phán với các bên liên quan trong xung đột ở Ukraine. Tuy nhiên, Moscow nhận thấy Kiev và các đồng minh phương Tây không sẵn sàng cho đối thoại. Tổng thống Putin nói trên đài nhà nước Rossiya 1 rằng chúng tôi sẵn sàng đàm phán với tất cả các bên trong xung đột về những giải pháp có thể chấp nhận được. Mọi thứ tùy thuộc vào họ mà thôi. Chúng tôi không phải là bên đã từ chối ngồi vào bàn đàm phán. Tuy nhiên, đàm phán Nga-Ukraine trở nên khó khả thi trong bối cảnh diễn ra nhiều cuộc giao tranh tấn công bất ngờ. Đáng chú ý, đài RT trích thông báo của Bộ Quốc phòng Nga cho biết Ukraine đã sử dụng một máy bay không người lái UAV tấn công căn cứ không quân Angel thuộc tỉnh Saratov của Nga vào rạng sáng ngày 26 tháng 12. Theo Bộ Quốc phòng Nga, chiếc UAV đã di chuyển ở độ cao thấp và bị hệ thống phòng không ở sân bay Angel bắn hạ. Tuy nhiên, 3 quân nhân đã bị thương nặng khi trúng các mảnh vỡ của UAV và cuối cùng không qua khỏi. 3 người tử nạn là các nhân viên kỹ thuật. Ngoài ra, các tiêm kích Nga đặt tại sân bay không bị hư hại. Tỉnh Saratov nằm sâu trong lãnh thổ Nga, cách khu vực do Kiev kiểm soát ở miền đông Ukraine khoảng 900 km. Một thông tin đáng chú ý theo Daily Mail hôm 25 tháng 12 dẫn lời chuyên gia Mỹ Jack Morfield, cơ quan tình báo trung ương Mỹ CIA đang kết hợp với cơ quan gián điệp của một đồng minh NATO ở châu Âu nhằm tiến hành các hoạt động bí mật bên trong nước Nga. Cụ thể, ông Morfield đã nói những gì? Mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình để tìm hiểu.
Chuyên gia Murfield, một cựu chiến binh của đặc nhiệm lục quân Mỹ cho biết chiến dịch bí mật đứng sau nhiều vụ nổ và hỏa hoạn ở một số cơ sở chiến lược của Nga trong những tháng gần đây. Tuyên bố của ông được đưa ra sau khi xảy ra một vụ hỏa hoạn tại một trung tâm mua sắm ở vùng Krasnodar, miền nam nước Nga, theo Daily Mail. Tờ báo Anh dẫn lời ông Murphy cho biết, chiến dịch liên quan đến nỗ lực cản trở chiến dịch quân sự của Nga ở Ukraine bằng cách tiến hành một cuộc chiến bí mật đằng sau các phòng tuyến của Moscow. Chiến dịch này chịu trách nhiệm cho một số vụ nổ và sự cố đã xảy ra với khu liên hợp công nghệ quân sự của Nga kể từ khi chiến dịch bùng nổ. Ông trích dẫn các nguồn tin ẩn danh của Mỹ bao gồm 3 cựu quan chức tình báo và 2 quan chức quân sự. Tuy nhiên, CIA đã phủ nhận các cáo buộc. Ông Murphy nói rằng, mặc dù CIA đã phủ nhận việc can dự vào nhiệm vụ bí mật trên, nhưng cơ quan này có quyền đưa ra những lời phủ nhận như vậy dựa trên tiêu đề 50 của Bộ luật Mỹ cho phép các hành động bí mật, theo Daily Mail. Sau khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine thì hầu hết các nước phương Tây đã tăng cường cung cấp vũ khí cho Kiev nhằm đối phó Moscow. Tuy nhiên, động thái này cũng vấp phải nhiều ý kiến phản đối. Theo một cuộc thăm dò được công bố bởi hãng thông tấn DPA hôm 25 tháng 12, gần một nửa người Đức được hỏi không muốn xe tăng chiến đấu Leopard 2 của nước này được cung cấp cho Ukraine, khí tài vốn được coi là biểu tượng của công nghệ quân sự của Đức. Cụ thể, cuộc khảo sát của YouGov cho thấy là 45% số người được hỏi phản đối việc chuyển giao xe tăng Leopard 2 đến quốc gia Đông Âu, trong khi 33% ủng hộ việc chuyển giao, 22% còn lại chưa quyết định. Bất chấp việc Ukraine nhiều lần yêu cầu Đức cung cấp Leopard 2, Thủ tướng Olaf Scholz vẫn nhiều lần từ chối. Ông lưu ý vì chưa có quốc gia nào khác cung cấp vũ khí tương tự cho Kiev nên Berlin không nên đi trước. Theo Al Jazeera, người Đức cũng nói rằng các đội xe tăng Ukraine sẽ cần được huấn luyện chuyên sâu để sử dụng Leopard 2. Sau khi Nga phát động chiến dịch quân sự ở Ukraine vào cuối tháng 2, không chỉ Đức mà hầu hết các nước phương Tây khác đã cung cấp vũ khí cho Kiev. Ban đầu các lô hàng giới hạn chủ yếu là súng cầm tay và tên lửa chống tăng, nhưng sau đó Berlin đã đồng ý chuyển giao các loại vũ khí hạng nặng hơn, trong đó có hệ thống phòng không tự hành và lựu pháo. Tuy nhiên, Nga nhiều lần phản đối việc phương Tây bơm vũ khí cho Ukraine, lập luận rằng điều này chỉ làm xung đột kéo dài hơn. Mới nhất, trong bài phát biểu trên kênh truyền hình Russia 1 hôm 25 tháng 12, Tổng thống Vladimir Putin tuyên bố rằng Nga sẽ phá hủy 100% các hệ thống phòng không Patriot nếu Mỹ cung cấp chúng cho Ukraine. Hồi đầu tuần trước, nhà lãnh đạo còn nói Moscow đang phải đối mặt với gần như toàn bộ tiềm năng quân sự của NATO trong cuộc xung đột đang diễn ra ở Ukraine. Ông cho rằng các đối thủ của Moscow trong nhiều thế kỷ đã cố gắng chia cắt Nga bởi vì họ tin rằng Nga là một mối đe dọa quá lớn. Trong khi đó, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Liên bang Nga, ông Dmitry Medvedev khẳng định Nga sẽ không tiếc bất kỳ nỗ lực nào để hoàn thành các mục tiêu của chiến dịch và chặn đứng chế độ chủ nghĩa dân tộc ở Kiev. Ông tuyên bố kho vũ khí hạt nhân của Nga và các quy tắc Moscow đặt ra cho việc sử dụng chúng là yếu tố duy nhất ngăn cản phương Tây khơi mào chiến tranh chống lại Nga. Cũng nói về xung đột Nga-Ukraine, nhà lãnh đạo Nga vừa qua nêu lên một lý do khiến ông tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt ở nước hàng xóm. Lý do này có điều gì đáng chú ý thì xin mời quý vị theo dõi trong phần tin sau đây. Theo Al Jazeera, ngày 25 tháng 12, Tổng thống Vladimir Putin tuyên bố rằng mục tiêu của ông trong chiến dịch quân sự ở Ukraine là đoàn kết người dân Nga. Lời khẳng định được đưa ra trong cuộc phỏng vấn phát sóng trên đài nhà nước Russia 1. Nhà lãnh đạo đã sử dụng khái niệm nước Nga lịch sử để lập luận rằng người Ukraine và người Nga là một dân tộc. Theo Al Jazeera, điều này làm suy yếu chủ quyền của Ukraine và biện minh cho chiến dịch quân sự kéo dài 10 tháng của ông. Theo chủ nhân Điện Kremlin, chính phủ ở Moscow đang hành động đúng hướng, bảo vệ lợi ích của quốc gia, lợi ích của công dân Nga và của người dân Nga. Ông Putin mô tả Nga là quốc gia độc đáo và khẳng định đại đa số người dân luôn đồng lòng bảo vệ đất nước. 99,9% công dân của chúng ta luôn sẵn sàng hy sinh mọi thứ để bảo vệ lợi ích của đất mẹ. Tôi không lạ gì chuyện đó, ông Putin nhấn mạnh. Trong khi đó, Nga vừa qua đã đề cập đến sáng kiến hòa bình của Tổng thống Ukraine. Theo một vị quan chức cấp cao, Nga không bác bỏ phương án giải quyết chính trị ở nước hàng xóm, nhưng sẽ không đàm phán theo các điều kiện tiên quyết của Kiev. Thứ trưởng Ngoại giao Nga Mikhail Galugin nói với hãng thông tấn TASS, Nga không từ chối lựa chọn đàm phán và giải pháp chính trị cho xung đột ở Ukraine. Tuy nhiên, chúng tôi sẽ không đàm phán với các điều kiện tiên quyết do chính quyền Kiev đưa ra. Mọi thứ giờ đây chỉ phụ thuộc vào sự sẵn sàng của Kiev và phương Tây đối với một giải pháp chính trị và ngoại giao thực sự cho cuộc khủng hoảng. Vị quan chức cũng đề cập đến cái gọi là sáng kiến hòa bình của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky. Theo sáng kiến, ông Zelensky tuyên bố sẵn sàng đạt được thỏa thuận ngừng bắn nếu Nga thực hiện theo điều kiện của Kiev. Tuy nhiên, nhà ngoại giao Nga cho rằng đề xuất của Tổng thống Ukraine là hoàn toàn không thể chấp nhận được. Trước đó, tại hội nghị thượng đỉnh G20 hồi tháng 11,
Tổng thống Zelensky đã nêu công thức hòa bình 10 điểm nhằm chấm dứt xung đột Nga-Ukraine. Các đề xuất bao gồm đảm bảo an ninh hạt nhân, phóng xạ, an ninh lương thực, năng lượng, thả toàn bộ tù binh, tuân thủ hiến chương Liên Hợp Quốc, khôi phục toàn vẹn lãnh thổ cho Ukraine và trật tự thế giới. Nga phải rút quân và ngừng các hành động thù địch, tránh leo thang căng thẳng và bồi thường thiệt hại chiến tranh. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov gọi kế hoạch đó là không thực tế và không thỏa đáng. Liên quan đến sức mạnh quốc phòng của Nga, một cường quốc quân sự đã đưa tin tàu ngầm diesel điện mới Velikia Luki đã được hạ thủy trong một buổi lễ ở thành phố Saint Petersburg, Tây Bắc nước Nga vào hôm 23 tháng 12. Tàu ngầm được sử dụng để giải thủy lôi, phóng tên lửa hành trình Kalib và có khả năng tàng hình cực cao. Bộ Quốc phòng Nga cho biết trong một tuyên bố tàu ngầm sẽ được tinh chỉnh trước khi tiến hành các cuộc thử nghiệm và cuối cùng là gia nhập hải quân nước này. Tàu ngầm được đóng tại nhà máy Admiralty Shipyard của tập đoàn đóng tàu Thống Nhất thuộc sở hữu nhà nước. Đây là tàu ngầm thứ 3 trong lớp radar diesel điện, có khả năng triển khai tự động trong 45 ngày, lặn sâu 300 mét và có khả năng đạt tốc độ lên tới gần 39 km/h khi lặn. Tàu ngầm dòng radar được trang bị 8 ống phóng ngư lôi 533 ly, được sử dụng để giải thủy lôi và phóng tên lửa hành trình Kalib. Những tàu ngầm như vậy có khả năng tàng hình cực cao nhờ phát ra tiếng ồn thấp cũng như lớp phủ đặc biệt trên thân tàu. Đánh dấu sự kiện hạ thủy, Thứ trưởng Bộ Công Thương Nga Viktor Yevtukov cho biết tàu ngầm Project 677 là đạt thuộc thế hệ tàu ngầm phi hạt nhân mới. Cho đến nay, các tàu ngầm của dự án này được công nhận là những chiếc tàu chạy bằng điện diesel hiện đại nhất được thiết kế cho Hải quân Nga. Các bộ phận thiết bị hiện đại được lắp đặt trên con tàu này, hệ thống điều khiển phần cứng của tàu, hệ thống đẩy điện, tổ hợp điều hướng và các thiết bị khác. Nhà máy đóng tàu Admiralty là nhà máy duy nhất đóng các tàu lớp này ở Nga. Đầu năm nay, nhà máy đóng tàu Admiralty đã hạ thủy 2 tàu khác cùng loại, tàu ngầm Yaroslav và tàu ngầm Volodya. Nhà máy cũng đang làm việc trên con tàu thứ 2 trong lớp Kronstadt. Với chiếc tàu ngầm này sẽ tiến hành các cuộc thử nghiệm cấp nhà nước vào cuối tháng 12 theo Bộ Quốc phòng Nga. Chuyển sang tình hình các khu vực khác, hãng thông tấn INI hôm 25 tháng 12 cho biết là Bộ Quốc phòng Ấn Độ đã thông qua dự án mua 120 tên lửa đạn đạo chiến thuật Pralay cho lực lượng vũ trang để triển khai dọc biên giới với Trung Quốc và Pakistan. Động thái diễn ra giữa lúc căng thẳng giữa New Delhi và Bắc Kinh chưa hạ nhiệt sau cuộc đụng độ hồi tháng 12 của các binh sĩ. Các nguồn tin quốc phòng nói với ANI rằng đề xuất mua khoảng 120 tên lửa đạn đạo Pralay đã được thông qua trong cuộc họp cấp cao của Bộ Quốc phòng. Theo tờ Economic Times, động thái được đánh giá sẽ tạo cú hích mạnh cho nỗ lực phát triển lực lượng tên lửa chiến lược của Ấn Độ. Các nguồn tin cho biết là cả Trung Quốc và Pakistan đều sở hữu tên lửa đạn đạo phục vụ vai trò chiến thuật. Hệ thống tên lửa bắt đầu được phát triển vào khoảng năm 2015. Nước này đã tiến hành các đợt thử nghiệm thành công vào cuối năm 2021. Tên lửa Pralay có tầm bắn từ 150 đến 500 km và cực kỳ khó bị đối phương đánh chặn. Vũ khí được thiết kế để có thể đánh bại các tên lửa đánh chặn. Nó có khả năng thay đổi đường bay sau khi di chuyển một quãng đường nhất định trong không trung. Pralay được đẩy bằng động cơ nhiên liệu rắn và các công nghệ mới, trang bị hệ thống dẫn đường tối tân cùng hệ thống điện tử hàng không tích hợp. Giới quan sát nhận định hệ thống tên lửa có thể được sử dụng để tiêu diệt các hệ thống phòng không tầm xa của đối phương, cũng như các thiết bị và vũ khí có giá trị cao khác. Quyết định về tên lửa được đưa ra sau khi Ấn Độ hôm 20 tháng 12 đã triển khai số quân lớn chưa từng thấy tới biên giới giáp với Trung Quốc. Theo Ngoại trưởng Ấn Độ Subramaniam Jaishankar, động thái là nghĩa vụ của nhà nước mà là cam kết của quân đội nước này, không để bất kỳ quốc gia nào đơn phương thay đổi đường phân định biên giới hiện có. Được biết, hai gã khổng lồ có đường biên giới dài hơn 3.000 km với nhiều điểm tranh chấp được gọi là đường kiểm soát thực tế. Binh sĩ Trung Quốc và Ấn Độ đã không ít lần xảy ra xô xát. Gần nhất là hồi đầu tháng 12, một vụ đụng độ đã nổ ra khiến quân lính hai bên bị thương. Ấn Độ và Trung Quốc sau đó đã rút quân khỏi khu vực xảy ra đụng độ. Tại Hàn Quốc, hãng tin Yonhap cho hay là một máy bay tấn công hạng nhẹ KA-1 của nước này đã bị rơi ở tỉnh Gangwon, Đông Bắc Hàn Quốc vào hôm 26 tháng 12. Lực lượng không quân thông báo là 2 phi công đều may mắn thoát ra ngoài an toàn. Theo lực lượng vũ trang, chiếc cường kích đã rơi xuống quận Heiljeong, cách thủ đô Seoul khoảng 140 km về phía đông, ngay sau khi cất cánh từ một căn cứ không quân ở thành phố Gwangju gần đó. Yonhap đưa tin khi vụ việc xảy ra, cả hai phi công đều kịp nhảy dù ra ngoài và vẫn tỉnh táo, không có thiệt hại cho người dân được báo cáo. Theo Sputnik, máy bay cường kích hạng nhẹ KA-1 được công ty Korea Aerospace Industry phát triển cho không quân Hàn Quốc. Dựa trên máy bay huấn luyện, một động cơ KT-1, KA-1 được trang bị phương tiện tấn công hạng nhẹ và khả năng dẫn mục tiêu tiên tiến.
đồng thời có thể đóng vai trò yểm trợ cho máy bay chiến đấu trong các cuộc tấn công không đối đất. Một thông tin đáng quan tâm liên quan đến Nhật Bản, một nhóm tấn công tàu sân bay Trung Quốc đã tiến hành các cuộc tập trận ở Tây Thái Bình Dương, mô phỏng các cuộc tấn công đảo Đài Loan và quận Okinawa của Nhật Bản kể từ ngày 16 tháng 12. Theo trang tin Taiwan News, ngày 25 tháng 12 dẫn các nguồn tin của tờ Yomiuri Shimbun. Nhóm tấn công do tàu sân bay Liêu Ninh của Trung Quốc dẫn đầu đã hoạt động cách đảo Kitadaichu của Nhật Bản vài trăm dặm về phía Tây Nam. Các tàu của Trung Quốc đã đi vào Tây Thái Bình Dương qua eo biển Miyako vào ngày 15 tháng 12 và bắt đầu tập trận vào ngày hôm sau. Theo tờ báo Nhật Bản, cuộc tập trận bao gồm phóng tên lửa mô phỏng từ tàu khu trục tên lửa Type 055 nhắm vào chuỗi đảo Ryukyu và các tài sản quân sự ở Okinawa. Được biết, chiến lược an ninh quốc gia mới của Nhật Bản kêu gọi triển khai các hệ thống tên lửa mới trên các đảo trong khu vực. Trong khi đó, American Military News báo cáo rằng nhóm tác chiến tàu sân bay Liêu Ninh đã tiến hành các cuộc tập trận song song với cuộc diễn tập chung với Nga ngoài khơi tỉnh Chiết Giang, vốn bắt đầu vào ngày thứ Tư 21 tháng 12. Cuộc tập trận Nga-Trung được cho là tập trung tác chiến, chống ngầm và diễn tập phong tỏa trên biển. Các cuộc tập trận của Trung Quốc ở Tây Thái Bình Dương kết thúc vào ngày 26 tháng 12, trong khi cuộc tập trận Nga-Trung dự kiến hoàn tất vào hôm 27 tháng 12. Cũng liên quan đến diễn tập quân sự, theo CNN, ngày 25 tháng 12, quân đội Trung Quốc vừa tiến hành các cuộc tập trận mới trên biển và trên không xung quanh đảo Đài Loan nhằm đáp trả lại những động thái gần đây của Đài Bắc. Từ lâu, Bắc Kinh luôn tuyên bố Đài Loan là một phần của Trung Quốc. Tuy không có quan hệ ngoại giao chính thức, nhưng Mỹ hiện đang là đối tác quân sự quan trọng nhất của hòn đảo. Việc Washington bán vũ khí cho Đài Loan là một động thái gây khó chịu cho quan hệ Mỹ-Trung. Gần đây nhất, Bắc Kinh đã lên án Mỹ về luật ủy quyền quốc phòng mới có thể cho phép Washington tăng cường hỗ trợ quân sự cho Đài Loan. Nói về quan hệ Nhật Bản và Hàn Quốc, thưa quý vị, Yonhap ngày 26 tháng 12 đưa tin là Hàn Quốc và Nhật Bản đã tổ chức các cuộc tham vấn ngoại giao về tranh cãi kéo dài liên quan vấn đề lao động cưỡng bức thời chiến cùng các vấn đề song phương khác. Cụ thể, trọng tâm của cuộc thảo luận là gì thì xin mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình để tìm hiểu. Vụ trưởng phụ trách các vấn đề châu Á-Thái Bình Dương của Bộ Ngoại giao Hàn Quốc, bà Choi Min-jung, đã gặp người đồng cấp Nhật Bản Takehiro Funakoshi tại thủ đô Tokyo. Hai vị quan chức trước đó đã gặp nhau vào tháng 11 cũng tại Nhật Bản. Theo Yonhap, các cuộc thảo luận tập trung vào vấn đề giải quyết bồi thường cho những lao động bị cưỡng bức trong Thế chiến thứ hai. Vấn đề này từ lâu đã thành điểm nóng trong quan hệ giữa Seoul và Tokyo, mặc dù hai nước láng giềng đã tăng cường nỗ lực cải thiện hợp tác an ninh trước các thách thức từ Triều Tiên. Trong hội nghị thượng đỉnh Nhật-Hàn diễn ra tại Campuchia vào tháng trước, Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol và Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida đã đồng ý tìm kiếm một giải pháp nhanh chóng cho vấn đề này, theo Yonhap. Cũng theo đài NHK, ngày 26 tháng 12, Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio đang chuẩn bị thay thế Bộ trưởng tái thiết do các vấn đề liên quan đến tài trợ chính trị và các vấn đề khác. Nhà lãnh đạo có thể đưa ra động thái này trước cuối năm nay. Trong phiên họp Quốc hội bất thường vào đầu tháng này, Bộ trưởng Akiba Kenya đã bị các đảng đối lập chỉ trích vì các điểm bất thường trong các khoản tài trợ chính trị. Một số quan chức trong chính phủ và Đảng Dân Chủ Tự do cầm quyền nói rằng vấn đề của ông Akiba có thể cản trở các cuộc thảo luận trong phiên họp sắp tới. Theo đài NHK, Thủ tướng dường như hy vọng rằng việc thay thế Bộ trưởng Akiba vào thời điểm này sẽ giúp tạo điều kiện thuận lợi cho các thủ tục của nghị viện. Trước đó, Thủ tướng Kishida đã cách chức 3 bộ trưởng vào tháng 10 và tháng 11. Nguyên nhân là vì những bất thường trong tài trợ chính trị, cũng như có mối liên kết với nhóm tôn giáo Nhà thờ Thống nhất. Thưa quý vị, trong bối cảnh Bắc Kinh ngày càng nâng tầm ảnh hưởng đối với các quốc gia Ả Rập, Nhật Bản cũng có những bước đi riêng để cải thiện quan hệ ngoại giao. Hãng tin NHK cho hay Bộ trưởng Công nghiệp Nhật Bản đã bắt đầu chuyến công du 3 ngày đến Ả Rập Xê Út và Oman từ hôm 25 tháng 12, khi chính quyền Tokyo cần hợp tác chặt chẽ hơn với các quốc gia Trung Đông trong các lĩnh vực như năng lượng, khử carbon và cơ sở hạ tầng. Trong 2 ngày đầu, Bộ trưởng Kinh tế Thương mại và Công nghiệp Nishimura Yasutoshi đến thăm Ả Rập Xê Út, quốc gia cung cấp dầu thô lớn nhất cho Nhật Bản. Tại đây, ông Nishimura sẽ gặp mặt Bộ trưởng Năng lượng và các quan chức khác của Ả Rập Xê Út để bàn về các giải pháp bình ổn giá dầu. Đồng thời hai bên sẽ thảo luận về các dự án sản xuất hydro và ammoniac, hai nguồn năng lượng thay thế trong tương lai. Sau đó, Bộ trưởng Nishimura đến thăm Oman trong ngày 27 tháng 12 với đề nghị hợp tác đảm bảo nguồn cung khí tự nhiên hóa lỏng LNG trong bối cảnh nguồn cung toàn cầu gặp nhiều hạn chế. Theo hãng tin NHK, chuyến đi của ông Nishimura diễn ra vào thời điểm Bắc Kinh đang thiết lập quan hệ ngoại giao chặt chẽ hơn với các quốc gia Ả Rập. Vào đầu tháng, hội nghị thượng đỉnh giữa Trung Quốc và các quốc gia Ả Rập lần đầu tiên được tổ chức tại thủ đô Riyadh của Ả Rập Xê Út.
Từ trước đến nay, mối quan hệ với các quốc gia Ả Rập rất quan trọng đối với Nhật Bản khi nguồn cung dầu thô và khí đốt của quốc gia này phụ thuộc vào các nhà cung cấp nước ngoài. Chuyển sang một số tin tức xã hội đáng quan tâm, Đài NHK hôm 26 tháng 12 cho biết là cơ quan chính phủ Nhật Bản đã đưa ra lời cảnh báo đến người dân khi tuyết rơi dày đặc ở nhiều khu vực Nhật Bản, chủ yếu dọc theo bờ biển nước này. Cơ quan khí tượng Nhật Bản cho biết tuyết rơi ở một số khu vực kể từ ngày 17 tháng 12 đã tích tụ ở mức cao hơn nhiều so với mức trung bình. Tính đến 8 giờ sáng ngày 26 tháng 12, tuyết đã dày 1,72 m tại làng Okura ở tỉnh Yamagata, 1,55 m tại làng Otonepu ở Hokkaido và 1,28 m tại thành phố Yonuma của tỉnh Niigata. Các quan chức cho biết thời kỳ tuyết rơi dày đã lên đến đỉnh điểm, dự kiến sẽ có tuyết rơi từng đợt ở các vùng núi phía Bắc và phía Đông Nhật Bản. Các tài xế nên cảnh giác về đường băng làm gián đoạn giao thông, khả năng xảy ra lở tuyết cũng được cảnh báo ở những khu vực có nhiều tuyết. Theo NHK, hàng loạt vụ tai nạn chết người liên quan đến việc dọn tuyết đã được ghi nhận tại Nhật Bản. Trong khi đó, hãng tin Sputnik ngày 26 tháng 12 đưa tin số người thiệt mạng vì bão tuyết lớn trên khắp nước Mỹ đã tăng lên 34 người khi thời tiết cực lạnh cùng gió tuyết tiếp tục kéo dài đến Giáng sinh. Vào tối ngày 24 tháng 12, NBC News đã báo cáo 28 trường hợp tử vong liên quan đến thời tiết xảy ra ở nhiều bang như Oklahoma, Kentucky, Missouri, Wisconsin, Ohio, New York, Colorado và Michigan. Theo đài truyền hình NPR, 12 người đã thiệt mạng ở khu vực Buffalo, nơi tuyết rơi dày hơn 1 mét vào cuối tuần qua. Các phương tiện truyền thông cho biết bão tuyết đã bao phủ một khu vực rộng lớn chưa từng thấy, từ khu vực gần biên giới Mỹ-Canada đến sông Rio Grande, dọc biên giới Mỹ với Mexico. Theo dịch vụ Power Outage, vẫn còn hơn 180.000 hộ gia đình và doanh nghiệp Mỹ không có điện. Trong khi đó, khoảng 2.500 chuyến bay tại Hoa Kỳ đã bị hủy vào Chủ nhật 25 tháng 12 khi một cơn bão không khí lạnh càn quét phần lớn đất nước. Tổng cộng có 2.498 chuyến bay ra vào Hoa Kỳ bị hủy vào ngày Giáng sinh tính đến 7 giờ tối, theo trang web theo dõi chuyến bay FlyAware. Thêm 6.061 chuyến bay khác bị hoãn. Theo Associated Press, khoảng 60% dân số Hoa Kỳ bị ảnh hưởng, hàng ngàn người đang mất điện vì thời tiết. Reuters đưa tin, một chiếc thuyền chở hơn 57 người tị nạn Rohingya đã đến bờ biển phía tây bắc tỉnh Aceh của Indonesia vào hôm 25 tháng 12, trong khi một chiếc thuyền khác nghi là đã bị chìm cùng với 180 người tị nạn Rohingya trên thuyền. 57 người tị nạn, tất cả đều là nam giới, đã trải qua gần một tháng lênh đênh trên biển sau khi động cơ tàu bị hỏng. Một quan chức ở thành phố Banda Aceh, Temanchul Chiatri, nói với truyền thông địa phương rằng văn phòng nhập cư thành phố đang liên lạc với cơ quan tị nạn của Liên Hợp Quốc. Cuối tuần qua, Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn UNHCR bày tỏ lo ngại về số phận của 180 người trên thuyền di chuyển từ Bangladesh. Chiếc thuyền đã mất tích trên biển. Gần 1 triệu người Rohingya từ Myanmar đang sống trong các cơ sở tị nạn chật hẹp ở Bangladesh. Trong đó hàng chục ngàn người đã rời bỏ quê hương sau khi quân đội Myanmar tiến hành đàn áp vào năm 2017. Trong tháng này, Hải quân Sri Lanka đã cứu được 104 người Rohingya trôi dạt ngoài khơi bờ biển phía Bắc của hòn đảo ở Ấn Độ Dương. Theo tờ Seoul Economic Daily của Hàn Quốc, mới đây đưa tin tập đoàn Samsung Electronics có kế hoạch tăng công suất sản xuất chip tại nhà máy bán dẫn lớn nhất của mình vào năm tới, bất chấp các dự báo về suy thoái kinh tế toàn cầu. Động thái này trái ngược với các đối thủ của tập đoàn công nghệ hàng đầu Hàn Quốc khi họ liên tục thu hẹp quy mô đầu tư trong bối cảnh nhu cầu giảm và dư thừa chip. Các nhà phân tích cho rằng sự kiên trì với các kế hoạch đầu tư của Samsung có thể sẽ giúp hãng chiếm thị phần chip nhớ và hỗ trợ giá cổ phiếu khi nhu cầu phục hồi. Theo đó, Samsung có kế hoạch mở rộng sản xuất nhà máy P3 của mình tại Pyeongtaek, Hàn Quốc, bằng việc bổ sung các tấm wafer 12 inch để sản xuất chip bộ nhớ DRAM. Ngoài ra, công ty cũng có kế hoạch sản xuất chip 4 nanomet theo thiết kế của khách hàng. P3 bắt đầu sản xuất chip nhớ Flash NAND tiên tiến trong năm nay, là cơ sở sản xuất chip lớn nhất của Samsung. Cũng theo tờ Seoul Economic Daily, Samsung có kế hoạch bổ sung ít nhất 10 máy quang khắc cực tím vào năm 2023. Tháng 10 vừa qua, Samsung cho biết là đã không xem xét việc cắt giảm sản lượng chip, bất chấp xu hướng giảm quy mô sản lượng của toàn ngành để đáp ứng nhu cầu chung và dài hạn. Han Jiman, Phó Chủ tịch điều hành mảng kinh doanh bộ nhớ của Samsung cho biết, chúng tôi dự định sẽ củng cố các kế hoạch đầu tư cơ sở hạ tầng ban đầu của mình. Trái ngược với Samsung, các đối thủ sản xuất chip khác đều giảm sản lượng hoặc quy mô đầu tư. Tuần trước, Macron Technology cho biết,
Công ty này sẽ điều chỉnh giảm các khoản đầu tư vào năm tài chính 2023 xuống còn từ 7 tỷ đến 7,5 tỷ đô la so với mức 12 tỷ đô la như năm tài chính 2022. Bên cạnh đó, nhà sản xuất chip Đài Loan TSMC hồi tháng 10 tiết lộ rằng đơn vị này đã cắt giảm ít nhất 10% ngân sách đầu tư hàng năm trong năm 2022 và đưa ra lưu ý thận trọng hơn thường lệ đối với nhu cầu sắp tới. Suy thoái ngành công nghiệp chip sẽ gây thêm khó khăn cho các công ty chip đứng thứ 2 trở xuống, đồng thời có tác động tích cực đến việc kiểm soát thị trường của các công ty hàng đầu như Samsung. Greg Roth, trưởng bộ phận nghiên cứu tại Hyundai Motor Security, cho biết trong một báo cáo. Chương trình tin quốc tế sáng đến đây xin kết thúc. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.